Chatting in a coffee shop, sitting by the windowsill, walking down 8th Avenue with you. Our fingers touching the light, you pull back blushing delight. Call me when you get back home. Meet me at Manhattanhenge, meet me under Columbus Circle. I'll be waiting there for you. Meet me when the stars align, meet me when the earth divides. I'll be waiting there for you. Cotton candy clouds reflected in your eyes, merry-go-rounds in my heart, illuminated by flashing signs. You take my hand and you pull me inside. When did everyone else disappear? Ghê. Ghê không? Ghê. Sao mấy bạn chơi lẻ vậy hả? Trời ơi, tại vì Ý là cái đồ quê mùa, cái country ơi. Vui vui. Trời ơi, điên. Rất là thọ thôi. Ra được hay lấy à? Ủa, hay á. Mua gì? 5.000. Trùng rồi sao? 15.000. 15.000. 15.000. Hay là cái nét cho nó bỏ đi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Chúc họ sẽ luôn mạnh khỏe và đạt được nhiều thành công trong sống của họ cũng như là công việc sắp tới. Đừng có stress nhiều quá bởi vì vẫn có bà Ý và tôi bên cạnh họ. Chúc bà Thọ sẽ đạt nhiều thành công và thực hiện nhiều ước mơ của mình hơn chứ không để chỉ là dự định. Anh tin em sẽ thành công. Con hứa không?
cầu kỳ. Rất là cầu kỳ. Câu không cầu kỳ cũng rất là cầu kỳ, và cũng là sinh nhật rất ý nghĩa nhất trong 21 năm qua. Và năm nay cũng là một cái tháng này gọi là tháng mà họ thay đổi rất là nhiều nữa, cho nên là cảm ơn mọi người gửi điều ước và là sự may mắn, sự tốt đẹp nhất tới mọi người trong căn phòng này. Ngon thọ. Ngon bữa. Ngon tuyệt. Táo với cà chua nhờ. Như cà chua. Nhìn còn giống cà chua nữa.